Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Corona đang đè bẹp bầu không khí những người anh em thiện lành trên toàn thế giới, đặc biệt là Trung Quốc. Vừa qua ở Nhật Bản cũng đã xuất hiện những trường hợp dương tính với virus. Trong khi Việt Nam chúng ta vẫn đang thực hiện tốt công tác chống dịch, thì giới y khoa xứ sở anime đang vô cùng lo lắng vì cho đến thời điểm này họ vẫn chưa thể sản xuất được thuốc kháng sinh nCoV. Vâng, hy vọng mọi thứ sẽ tốt đẹp hơn với những người anh em thiện lành xứ sở GAV và nhân loại sẽ vượt qua được thử thách lần này nhanh chóng. Quay trở lại với chủ đề chính của video ngày hôm nay. Sau một tuần time skip, manga Black Clover đã chính thức trở lại. Tuy hơi thất vọng một chút về thời lượng khá ngắn nhưng 240 mang lại rất nhiều thông tin lý thú. Ok, hãy đến với video phân tích và đánh giá chương 240 Black Clover với tựa đề là trận chiến bùng nổ nha anh em. Trong chương trước, sau khi cử Zenon đi bắt William thì Dante và Vanicia cũng đã quyết định sẽ tham chiến. Họ đồng thời nhắm đến hai mục tiêu khác nhau. Vanicia sẽ đến Hearth để hỏi thăm Lolo Pekka, còn Dante sẽ có cuộc hẹn không đặt lịch với Yami. Trái với không khí tang thương ở Clover thì ngay lúc này tại Hearth, nụ cười vẫn rạng rỡ trên môi mọi người. Lolo đang say sưa nô đùa với Chami. Bà Chami này đến Hearth như cá gặp nước anh em ạ. Mới có mấy tháng mà cái bụng đã to cỡ này rồi. Khung cảnh này khiến chúng ta khẳng định chắc chắn rằng Hearth vẫn chưa biết điều gì đã xảy ra ở Clover và sắp xảy ra ở quốc gia mình. Giữa cơn bão chiến tranh, một khoảnh khắc vô cùng thú vị xuất hiện. Đó là chiếc thuyền mới mang tên Gaja Lolo đã được Tabata chèo lái. Nhìn ánh mắt và nụ cười này anh em cũng biết Gaja đang muốn làm gì Lolo rồi phải không nào? Trước đây khi nhìn vào đống hoang tàn ở Clover, mình đã tự đặt ra câu hỏi là điều gì đã xảy ra với hệ thống an ninh của vương quốc này? Tại sao Julius đã mạnh mồm tuyên bố sẽ cùng Hearth liên thủ tấn công Space nhưng lại không có bất cứ phương án phòng bị từ xa nào cho đất nước? Với một người nhìn xa trông rộng như ma pháp vương, điều đó thật khó chấp nhận. Thậm chí ngay cả khi Zenon tiến thẳng vào trụ sở Kim Sắc Nhật Xuất, oánh nhau tơi bời khó lửa với ma pháp kỵ sĩ nhưng không một ai biết đến, 240 đã giải đáp phần nào những khúc mắc đó. Vanicia đã bằng cách nào đó dễ dàng xâm nhập vào Hearth dù quốc gia này cực kỳ chặt chẽ trong phòng bị. Là một quốc gia trung lập nhưng Hearth rất chú trọng đến an ninh biên giới. Họ đã bố trí vô số chiếc bẫy với kết cấu phức tạp kết hợp với lớp kết giới mana lĩnh vực của Lolo Pekka tạo nên lớp màng cảm ứng cực nhạy khi có địch xâm nhập. Trong chương 229, chúng ta từng thấy Undi có thể sử dụng phân thân của mình để nắm bắt từng bước di chuyển của pháo đài Space. Vậy lý do vì sao lần này mọi thứ có vẻ trở nên vô dụng? Tất cả từng giờ an ninh ấy chỉ để tô điểm thêm cho màn xâm nhập ngoạn mục của Vanicia. Theo mình nghĩ rất có thể nhóm Tam Hoàng đã phát triển ma pháp tới mức có thể ẩn thân bằng cách che giấu hoàn toàn mana khiến lớp mana zone không thể cảm nhận được họ. Đây là một kỹ năng rất bá đạo bởi trong thế giới Black Clover, các pháp sư có thể xác định chính xác vị trí kẻ địch nhờ vào khả năng cảm nhận mana. Nếu phải chiến đấu với kẻ thù có thể che giấu được mana của bản thân thì đó là một cơn ác mộng. Sau khi nhận ra lớp phòng thủ quốc dân đã bị vô hiệu hóa, Lolo Pekka nhanh chóng cảm nhận được sự hiện diện của 6 kẻ địch. Chúng đều sở hữu sức mạnh ác ma loại không và đã di chuyển thành 6 hướng khắp vương quốc. Điều này có nghĩa là Space đã bao vây hoàn toàn Hearth, thiết lập một vòng tròn để tấn công từ rìa quốc gia này vào trung tâm cho đến khi gặp được Lolo Pekka. Với chiến thuật tấn công thế này, chắc chắn nhóm Ngũ Linh sẽ phải 1 vs 1 với 5 chiến binh Space và Vanicia sẽ do Lolo Pekka xử lý. Điều này đã nói lên mục đích thực sự của Space trong chuyến thăm lần này, đó là chúng muốn bắt giữ nữ hoàng Hearth như cách William từng bị. Cuộc chiến giữa nhóm Ngũ Linh và chiến binh Space chắc chắn sẽ kết thúc với chiến thắng dành cho hệ thống linh vệ Hearth. Dù những chiến binh Space này đều có thể sử dụng ít nhất 40% sức mạnh hắc ám, nhưng chúng cũng đã thất bại trước Suno. Điều đó có nghĩa là hệ thống đội trưởng và Ngũ Linh hoàn toàn có thể hạ gục được chiến binh hắc ám Space. Đây sẽ chỉ là vấn đề thời gian, họ cần phải kết thúc thật nhanh để đến hỗ trợ cho nữ hoàng của mình. Còn về phần Lolo Pekka, trong phút chốc cô nhận ra kẻ địch mạnh nhất trong nhóm 6 tên địch chính là Vanicia, kẻ đã bị Megicula chiếm hữu. Trận chiến này cũng sẽ thanh toán khá nhiều ân oán giữa Hearth và Megicula. Lời nguyền dưới bụng của Lolo và vết sẹo trên mặt của Gaza chính là minh chứng rõ ràng rằng trong quá khứ hai bên từng đụng độ nhau rất khốc liệt. Nếu nhìn kỹ vào Megicula, chúng ta có thể phán đoán đây là một ác ma nữ và ác ma này có ngoại hình khá giống với ác ma của Asta. Bên cạnh đó, mình cũng nghi ngờ rất có thể chính Vanicia đã gieo rắc lời nguyền lên dòng họ Charlotte. Trước đây chúng ta từng nhận định Megicula đang thao túng Space và biến quốc gia này thành công cụ diệt chủng, thì giờ đây nhận định đó có vẻ không chính xác. Nếu xét về vai vế trong hội Tam Hoàng, quyền lực của Vanicia đứng sau Dante, có nghĩa là chính Dante mới là người quyết định sống chết của loài người. Vâng, nghe giống như có mùi bẻ lái đâu đây của Tabata rồi anh em ạ. Dù sao hãy tìm hiểu điều đó trong những video sau của Anime Wiki. Trận chiến lần này giữa Lolo Pekka và Vanicia sẽ có thêm phần nhộn nhịp khi chắc chắn Noel cũng sẽ tham chiến.
Bí ẩn về cái chết của Acer dường như sẽ được tiết lộ trong chương sau. Đây cũng là một bài kiểm tra sức mạnh của nhóm tam đại cô nương Clover. Sức tấn công mạnh mẽ từ Noel và Lolo cộng thêm khả năng hồi phục siêu tốc của Mimosa và khả năng hồi phục ma pháp từ Chami chắc chắn sẽ gây không ít khó khăn cho Vanessa. Dù động thái tấn công Hurst của Space khá bất ngờ, nhưng với khả năng bao quát được tình hình cộng thêm tài năng lãnh đạo của Lolo thì mình nghĩ rằng Hurst sẽ xử lý êm được ca này. Ít nhất là Vanessa sẽ thất bại trong phi vụ bắt bớ lần này. Ở một diễn biến khác, trái ngược với không khí căng thẳng ở Hurst thì cùng thời điểm đó ở biên giới Space, Hắc Bộc Ngưu đã tái xuất. Việc đã bị đuổi cổ khỏi Clover khiến cho Bean phải lang thang lưu lạc nơi biên giới đấy anh em ạ. Ngoại hình các siêu huynh sư tỷ Asta vẫn không có gì thay đổi. Màn ra mắt lần này của Hắc Bộc Ngưu thiếu vắng Zola và Magna vì đang mãi đi phượt. Trong khi đó Gordon đang học thuật nguyền rủa từ gia tộc mình. Cùng thời điểm đó thì Yami đang tham dự cuộc họp cấp đoàn trưởng. Dường như tin tức kim sắc nhật xuất bị tấn công đã được lan rộng. Cơ mà phải công nhận ông Yami này số hưởng phết anh em ạ. Ngày xưa lúc oánh nhau với bậc giả man nhãn, đang chuẩn bị lên bàn thờ thì được mấy trăm anh em ma pháp kỵ sĩ đến cứu. Xong có đến farm một nhát ăn mạng Veto, rồi vét nốt cả cái mạng của ác ma khẩu nghiệp. Lần này boss bự đến nhà tìm thì lại đi họp, phải nói là hên vô cùng luôn đấy anh em ạ. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Quay trở lại với chương 240 thì cuối cùng Dante đã xuất hiện. Bằng cách nào đó hắn đã xác định được chính xác vị trí căn cứ Hắc Bộc Ngưu. Trong khi Chodin đang ở tít biên giới rừng thiên nước độc, muốn kiếm mồi nhậu cũng khó. Để đánh dấu sự xuất hiện, Dante đã nhấc bổng cả căn cứ lên bầu trời. Thủ lĩnh hội tâm hoàng sở hữu một loại ma pháp cực kỳ bá đạo, đó là có thể điều khiển trọng lực, cho phép hắn thay đổi trọng lực một cách tùy ý. Ma pháp này mạnh mẽ đến mức nó không chỉ đổi hướng tất cả tia sáng của Goche xuống mặt đất, mà còn tạo ra những cái hố sâu tựa như vực thẳm. Việc Dante có thể miễn nhiễm với tất cả đòn tấn công thực sự là một vấn đề lớn, bởi trong một thế giới toàn pháp sư tay dài, tồn tại một kẻ có thể thay đổi trọng lực mọi thứ, kể cả ma pháp, thì cái đó cực kỳ đáng sợ. Nếu những đòn tấn công không thể tiếp cận được Dante thì ở chiều ngược lại, thủ lĩnh Tam Hoàng cũng không thể làm gì được Hắc Bộc Ngưu khi Rose còn tồn tại. Quá bất ngờ, Dante đã phải thốt lên, vậy ra có kẻ nào đó sở hữu ma pháp phá vỡ quy luật tự nhiên sao? Câu nói này của Dante đang ám chỉ đến chú mèo có thể thay đổi định mệnh của Vanessa. Rose không những làm chệch hướng những đòn tấn công của kẻ địch và chủ nhân, mà nó cũng sẽ bảo vệ những người Vanessa quan tâm, và khả năng ấy đang thay đổi quy luật tự nhiên. Câu nói tiếp theo của Dante là không ngờ là còn pháp sư minh vực khác ở đây ngoài Yami. Có nghĩa là Dante đang trực tiếp nói rằng Vanessa chính là một pháp sư minh vực. Chúng ta vẫn chưa hiểu rõ khái niệm minh vực mà Dante đang ám chỉ đến là gì. Nếu dựa trên những thông tin trước đó về William và Yami thì minh vực có nghĩa là chỉ đến những pháp sư có thể can thiệp vào thực thể không gian khác. Cái thế giới của William có thể can thiệp vào linh hồn của tộc Elf. Linh hồn là những người đã chết, có nghĩa là về bản chất họ không ở chiều không gian hiện tại. Ám ma pháp của Yami có thể đả thương được ác ma, tức là nó có thể tiêu diệt được sinh vật chiều không gian khác. Vậy nếu Vanessa được xếp vào danh sách pháp sư minh vực, tức là cô cũng có khả năng như vậy. Rất có thể trong trường hợp này chính là vì Rose. Về bản chất, Rose hoạt động như một tấm bùa hộ mệnh cho chủ nhân. Mọi đòn tấn công về phía Vanessa sẽ bị làm chệch hướng, hoặc nếu trúng đòn cô cũng không bị thương. Và dường như tác dụng đó cũng ảnh hưởng đến những đòn tấn công từ ác ma. Đó chính là cách Vanessa tác động đến sinh vật từ chiều không gian khác. Chương 240 kết thúc bằng hình ảnh trận chiến giữa Asta và Dante chuẩn bị bắt đầu. Kết quả sẽ thế nào hãy cùng chờ đợi. Rất có thể trong chương 241, Yami sẽ trở về sau khi trận chiến kết thúc. Nhưng dù sao, trạng thái mới của Asta vẫn là điều mình mong đợi nhất vào lúc này. Cảm ơn anh em đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau của Anime Wiki nhé.